Hướng dẫn lắp dù sự kiện. Bước 1. Lắp vòng cổ dù. Xỏ dây tăng dù vào dây nàn dù, vừa xỏ vừa cố định vào vòng tròn, tại không cổ dù. Bước 2. Đặt trụ dù cố định lên móng sẵn. Sau khi đã xong cổ dù, hãy để cổ dù bên ngoài móng dù, sau đó đặt trụ dù đúng lên móng. Lưu ý, trụ dù cần đặt đúng vị trí các ốc vít sẵn. Vặn chặt ốc để cố định, nên dùng máy để đảm bảo ốc được vặn chặt nhất có thể. Bước 3. Vặn chặt dây cáp ở cổ dù, cố định bằng ốc để chuẩn bị lắp đặt, bước vào giai đoạn hoàn thiện. Bước 5. Kéo dù, bắt đầu cố định vị trí buộc, hoàn thiện lắp đặt dù sự kiện.